Trời ơi. Ừm. Ừm, ừm, ừm. Này múc ăn nem chua Thanh Hóa cùng mình nha. Sao mà thiếu, vô miếng trà đá đi. Ui nó trội không? Chuyển luôn. Mời mọi người nha. Trời ơi. Nó ngon. Cái nem nó chắc nùi nụi, nó dai, nó ngon, gia vị rất là đậm đà luôn, không có bị lạc nha. Mấy chỗ khác mình ăn thường nó bị lạc lắm mọi người. Cái nem nó to. Ngon quá. Kẹp miếng vải vô, nó ngon. Chấm muối tiêu cũng ngon, tương ớt cũng ngon. Vô cái nha. Tiêu nè, tỏi nè, ớt, lá đinh lăng ngập nguội luôn. Trời ơi. Nó chín tới nè, nó chua lên nó đã. Vô cái ấy. Quá đã.